Chào mừng các bạn quay trở lại với channel thủ thuật 4.0 của chúng tôi. Trong video ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách để mà chúng ta ẩn những cái biểu tượng ở trên màn hình desktop như này. Đây, những cái biểu tượng phần mềm chúng ta cài lên hoặc là những cái file mà chúng ta lưu ở trên màn hình desktop. Lý do tại sao phải ẩn? Bởi vì có rất nhiều trường hợp là chúng ta đang soạn một file Word hoặc là làm một việc gì đấy chẳng hạn, và chúng ta lưu ở trên màn hình. Tuy nhiên sau đó thì chúng ta cho con trẻ của chúng ta hoặc là cho ai đó mượn máy tính, thì chúng ta không muốn là người ta lỡ tay xóa mất cái file mà chúng ta đang làm dở, thì chúng ta nên ẩn những cái file này đi. Hoặc là ví dụ như bác nào đang tải vài bộ phim văn hóa Nhật Bản về nghiên cứu mà để trên màn hình chưa kịp di chuyển đi đâu chẳng hạn, thì để ẩn đi. Chúng ta làm rất đơn giản. Chúng ta chuột phải này vào view và tích vào cái show desktop icon đấy, thì nó sẽ biến mất. Và khi đó thì người sử dụng máy tính của chúng ta có thể vào mạng hoàn toàn một cách bình thường, nhưng mà không ảnh hưởng gì đến những cái file mà chúng ta đặt ở đây, người ta không thể tìm kiếm được. Và để hiện lại thì đương nhiên chúng ta lại vào view và tích vào đây, thì đấy, nó sẽ hiện lại bình thường. Đấy, đây là một thủ thuật rất nhỏ thôi, nhưng mà nó cũng khá là hay ho khi mà chẳng may bị xóa mất thì lúc đó chúng ta sẽ rất là vất vả để tìm lại. Đấy. Thứ hai nữa là để thay đổi kích thước những cái biểu tượng ở trên màn hình thì chúng ta hoàn toàn thể vào đây view, vào chọn cái large icon này là biểu tượng sẽ lớn nhất, rất là lớn. Đấy. Hoặc là vào medium là biểu tượng kích thước bình thường, và small là nhỏ. Hoặc chúng ta có thể giữ control ở trên bàn phím và lăn con chuột giữa, lăn tiến lăn lùi để mà to nhỏ theo ý muốn của chúng ta. Đấy, đây là những thủ thuật rất đơn giản nhưng mà cũng không phải là ai cũng biết. Thì rất mong là trong video ngắn gọn như này mình đã cung cấp cho các bạn một cái thông tin nho nhỏ có giá trị nào đấy đối với một số người. Rồi, xin cảm ơn các bạn.